Đang có mặt ở nhà hàng Sea Fire Resort ở tại Resort Anantara ở Quy Nhơn. Và khi mà nghỉ tại đây thì Vinh không có ngờ là có một cái điều rất là hấp dẫn mà Vinh khám phá ra được. Đó là ở tại nhà hàng này có một cái ý tưởng rất là hay. Trước hết thì mình nói về cái tên là Sea Fire Resort, là mọi người cũng biết sea là biển, fire là lửa, rồi salt là muối. Tại sao nhà hàng này tên là Sea Fire Resort? Rồi bây giờ mình sẽ giải thích về vấn đề đó. Thứ nhất là nguyên vật liệu cũng như là cái nguồn thực phẩm rất là sạch và được chăm sóc rất là kỹ, được nhập tươi từ các vựa hải sản cũng như các vựa thịt. Đó là cái tiêu chí đầu tiên, là cái thịt và nguyên vật liệu rất là tươi. Tiếp theo là phần sea nha. Sea thì những cái đồ ăn từ ở dưới biển đánh bắt lên, chế biến như là nướng nè, mình chiên, mình làm filet, làm steak các loại về hải sản bình thường như các nhà hàng khác. Tiếp theo là phần fire, phần lửa, là các món riêng về thịt. Mình có thịt trừu, thịt gà và thịt bò. Và tiếp theo đó là cái điều đặc biệt nhất là sauce. Ở đây có tới hơn khoảng 20 loại muối khác nhau, và những cái tên mà lần đầu tiên thì mình mới nghe, mình cảm thấy rất là lạ. Những cái tên muối mà hồi bạn kia sẽ giúp mình giải thích cho mọi người xem. Sea Fire Resort mọi người đã thấy rồi, được chia ra làm 3 loại, thì giờ mình cũng đã hình dung sơ qua được cái ý tưởng của nhà hàng này, chia ra 3 phần khác nhau. Ngoài ra thì mình thấy cái menu rất là hấp dẫn luôn, có những cái phần ăn dành cho 2 người nữa. Nếu mà mình đi 2 người thì mình kêu những cái combo đặc biệt dành cho các cặp đôi. Tiếp theo thì mình sẽ khám phá 20 loại muối, cái điều mà Vinh đang rất là nóng lòng trông chờ để xem nó như thế nào. Em xin giới thiệu cho anh 20 loại muối biển với các hương vị khác nhau ở tại nhà hàng em. Nhà hàng em có 20 loại muối biển. 20 loại. Là mỗi loại đồ muối sẽ phù hợp với mỗi loại đồ ăn mà anh chọn. Trước mắt là mình thấy trình bày rất là đẹp nha. Muối hả? Nào giờ anh Vinh chỉ biết muối là màu trắng thôi. Hoặc là muối ớt là anh Vinh biết có cái màu đỏ đỏ cam vô. Đây là mình muối biển mà mình trộn với các loại gia vị là trải dài từ miền Bắc xuống miền Nam. Là muối từ miền Bắc xuống miền tới miền Nam mình luôn. Dạ. Là phù hợp với cả khẩu vị của người miền Bắc, người miền Nam, người miền Trung hợp hết. Với là ba miền. Thì là ở đây tụi em có 3 loại muối đặc biệt muốn giới thiệu cho anh, đó là muối ô mai. Dạ, làm từ quả ô mai. Cho anh tí xíu, anh muốn thử. Có vị chua và một chút nó ngọt ngọt. Cái muối này thì anh có thể ăn kèm với thịt, với hải sản và cả với là các loại trái cây. Ăn vô anh thấy giống như là anh đang ăn ô mai vậy đó. Dạ, nó làm từ quả ô mai. Dạ. Và muối thứ hai đó là muối chẩm chéo. Muối chẩm chéo. Dạ. Từ này chưa bao giờ nghe hết. Có nghĩa là sao? Chẩm chéo có nghĩa là từ chẩm, có nghĩa là một loại gia vị dùng để người ta chấm hàng ngày. Và cái muối này là thường được người đồng bào miền núi, đặc biệt là người miền núi sử dụng trong các bữa ăn hàng ngày của họ cùng với cơm. Cho nên là từ chẩm đó là vì là sử dụng hàng ngày để làm gia vị cho đồ ăn. Và từ chéo có nghĩa là mix 5 loại gia vị với nhau, là hành, tiêu, ớt, tỏi và gừng. 5 loại gia vị với nhau. Công phu ghê. Dạ. Thành chẩm chéo nó còn được làm từ tiêu rừng, mix vào 5 cái loại, cho nên gọi là chẩm chéo. Cho anh thử tiếp. Dạ. Cái này anh ăn rất là hợp với thịt, đặc biệt là thịt bò với thịt cừu thì rất là ngon. Cái mùi thơm ghê. Rất là hợp. Nó có một chút cay. Rất là hay nha. Dạ. Giống như là mình ăn cũng vẫn là cái vị mặn của muối, nhưng mà bên cạnh đó có một cái mùi thơm và những cái gia vị khác nữa. Và cái muối thứ ba là muối mắc khén. Mắc khén. Dạ. Mình có nguyên cái vựa muối ở đây luôn nha, mọi người yên tâm.
dân đồng bào. Và đặc biệt là nó làm được từ tiêu đen và tỏi đen. Tức là anh ăn giờ anh thấy cái vị nó khác. Dạ, nó khác, nó không có giống với trứng chéo, nhưng mà cũng là được người đồng bào sử dụng và nó được làm từ tiêu đen. Là nãy giờ mình thử hai cái muối của miền Bắc. Dạ, miền Bắc. Có cái nào miền Trung với miền Nam mình không? Dạ, có cái mix Highland Pepper là mix giữa tiêu trắng, tiêu đen. Tiêu trắng, tiêu đen. Dạ. Một xíu. Cái này ăn rất là hợp với thịt, rất là hợp với cái món ăn buổi tối ngày hôm nay của anh. Thịt. Cái Ăn thịt. cay. Nó có vị cay. Dạ. Và cái này không còn mùi khác nữa mà thanh hơn. Rồi em không biết là anh thích ăn chua hay là ăn cay hay là chắc anh thích ăn cay. Anh thích ăn cay. Ăn cay rồi thích mặn. Dạ. Tụi em có cái món muối là lam and garlic sao hình thì nó chua chua. Lam là chanh. Dạ. Garlic là tỏi. Muối chanh tỏi. Muối là làm từ muối sa huỳnh. Muối sa huỳnh. Dạ, muối trắng từ sa huỳnh. Rất là hấp dẫn ha. Dạ. Tại sao lại cái ý tưởng này là từ đâu ra? Dạ, cái ý tưởng này là từ cái này chỉ có độc đáo, chỉ có ở Anantara mới có. Chỉ có nhà hàng tên là Sea Fashion mới có thì là. Nên là mọi người nhớ là chỉ có ở Anantara, ở Quy Nhơn mới có cái nhà hàng. Chỉ có 3 nhà hàng ở trên thế giới là có cái ý tưởng Sea Fashion, có 20 loại muối thì có ở Madrid, có ở Thái Lan, có ở Quy Nhơn. Wow. Dạ. Tụi em là Sea Fashion. Em là người miền nào? Dạ, em là người miền Trung. Người miền Trung. Dạ, em sống ở Quy Nhơn luôn. Sống Quy Nhơn luôn. Dạ. Trong này là món nào là của Quy Nhơn? Dạ. Có không? Dạ, có cái muối này là cái nãy em bày anh là lam and garlic là của anh chưa thử cái đó. Giờ anh phải thử cái. Người miền Trung thì người ta không ăn ngọt. Đó. Ăn vừa phải. Cho nên ý anh hỏi là vậy, anh cũng suy nghĩ là vậy. Đó là chanh sả. Đem bên được đó. Riêng cái mà muối chanh tỏi hay chanh gì quên rồi. Chanh tỏi. Chanh tỏi này thơm ghê. Có vị chua chua thì nó dễ chịu hơn, tại vì những cái kia thì thuần túy là muối nó hơi mặn. Và riêng cái này nó có cái vị chanh vô thì nó cân bằng lại, thấy nhẹ cái vị mặn đi. Cái này hợp với hải sản. Dạ, hợp với hải sản, với các loại hải sản. Đó là lemon rồi đó. Lemon grass là chanh sả. Dạ. Cái này rất là thông dụng ở nhà hàng em, khi mà khách người ta chọn hải sản thì tụi em sẽ úp lemon rồi đó. Ăn chung rất là thông dụng. Anh thấy cái này hay nè. Cái này là gạo rang. Gạo rang, muối gạo rang chung với tiêu. Tên gì đây? Dạ, roast dry and green chili sauce. Có gạo rang. Cái này ăn với món bowl spaghetti lobster rất là ngon. Nãy anh cũng chọn cái bowl spaghetti lobster, em sẽ book cái này cho anh ăn thử. Okay. Nhưng mà những cái loại này thì khi mà anh có đồ ăn thì chỉ có thể dùng ít thả lên trên thôi, thì em sợ nó sẽ mặn. Dạ. Còn đây thì bên em còn có cái muối này. Cái muối này. Dạ. Cái muối tí nữa anh sẽ thưởng thức. Dạ. Muối đây là cái muối này là 200 năm tuổi. Dạ. Và khi mà ăn nướng nó hơi nặng á anh, nó hơi nặng. Cái này cục muối hả? Dạ, cục muối anh. Khi mà anh nướng á trên những nhiệt độ 200 độ C thì khi mà anh đặt đồ ăn lên nó sẽ tẩm gia vị cho đồ ăn và đồ ăn sẽ tự chín trên này luôn. Rất là hay, thay vì bình thường là đồ ăn ở dưới này mình sẽ cho muối lên trên. Còn cái này là ngược lại, muối ở dưới và đồ ăn sẽ đồ ăn ở trên rồi xong đồ ăn tẩm gia vị. Anh muốn thử cái này ghê. Lá hồi anh có được thử cái này? Có. Cái nữa anh sẽ được thử cái món này cho thịt. Này là muối Himalaya cá thể mà được đem về đây là nguyên một tảng luôn. Dạ, không, rất là nhiều. Em nhập rất là nhiều. Món chính của tụi em là chủ yếu là nằm trên muối cá thể. Tất cả loại món ăn cá thể đặt ở trên đây hết. Anh đói bụng lắm rồi. Hải sản, thịt. Bây giờ nghe em giới thiệu xong là anh đang rất là chờ đồ ăn để ăn. Xem ngon tới cỡ nào. Làm việc coi nha. Bây giờ trước bạn Vinh là có 3 món salad cho phần mở màn.
Giờ mình ăn thử cái món salad cá chẽm trước. Trên này là có trứng cá caviar nữa nè. Mê lắm, mê cái món này lắm luôn, ngon lắm. Món salad cá sea bass cá chẽm này giống như là món mình ăn sashimi đồ Nhật các bạn hay ăn đó. Riêng ở đây thì họ làm thành salad thì họ mix chung với lại sốt bơ, sốt bên nghĩ là mayonnaise. Ở trên thì có thêm hành và trứng cá caviar. Chú ăn cho rất là đặc biệt, rất là ngon luôn. Tiếp theo bên này cái này mình cũng mê. Mình thích ăn hải sản lắm. So ra với thịt thì mình thích ăn hải sản hơn nhiều. Cái này mình có salad cua. Wow. Món này cực kỳ ngon luôn. Ăn qua tới này thì thấy là bắt đầu hình như ngon hơn cái món salad cá luôn. Thịt cua bên này trộn chung với lại trái cây nữa. Trên đó có trứng cá caviar, vừa mềm vừa ngon. Thích quá, thích cái món thịt cua, salad cua này quá. Trên này là có trái xoài chung nha các bạn. Món thứ ba là salad tôm hùm. Wow, chất lượng quá. Miếng thịt tôm mà bự như vậy, đã lắm luôn. Mình thích nhất là món, nếu phải chọn cũng khó quá, mà chắc chọn cái salad tôm hùm dữ nhất, tôm hùm mà. Thật ra thì cái khẩu phần này á, đối với Vinh thì nó vừa vặn với Vinh, nó không quá nhiều, để cho Vinh còn ăn những cái món sau nữa. Rồi salad thịt cua này cũng rất là ngon. Vinh sẽ đánh giá cái này 10 điểm, này 9 điểm, này 8 điểm. Dạ anh, bên em là có 3 loại dao chuyên dùng để ăn với thịt. Thì đây là lao thơ đến từ Pháp. Dạ, dao lao thơ đến từ Pháp. La thơ, tên hay quá ha. Nghe như một bài thơ. Dạ. Cái này là La Kiêu đến từ Pháp luôn. Cái này là La Kiêu hãng của cái này, nhưng mà nó là hãng cao cấp hơn của cái La thơ. Anh chưa được ăn món đá nữa. Dạ. Anh chỉ dùng cái này ăn với món đá. Là mình phải có một cái trước khi ăn mình phải chọn đúng cái con dao nữa. Thì theo em là cái con dao nào sẽ đúng, tại anh chưa ăn bao giờ anh không biết. Cái này là tùy vào sở thích của mỗi người. Ví dụ như anh thích cái loại dao nào là anh sẽ chọn loại dao đó. Nhưng mà cái ý nghĩa của cái con dao là sao? Cái độ bén hay là cái độ... Nó làm cho cái miếng thịt nó trở nên đặc biệt hơn, đó là nó làm cho cái miếng thịt nó trở nên đặc biệt hơn. Tức là do cái con dao mà cái miếng thịt của mình sẽ trở nên đặc biệt hơn. Nó cùng concept với là son grit. Khi mà anh ăn với nướng trên đá, anh dùng một con dao tuyệt hơn thì nó sẽ thành ngon hơn. Wow. Tuyệt vời hơn. Vậy bây giờ anh thì chưa ăn bao giờ, anh sẽ chọn chắc chọn theo đại thôi. Anh nghĩ là cái này rất là hợp anh. Vậy hả? Anh thấy nhưng mà cái hình dạng của nó rất là lạ. Wagyu đúng không? Cái này là hãng cao cấp nhất trong 3 loại dao, cái đó là cao cấp nhất. Rồi. Của Pháp. Ok. Rồi anh chọn cái này. Wow. Anh không nên đụng vào, tại vì nó bây giờ hiện tại đang rất là nóng. Nó 200 độ C. Wow. Và nó giữ cho cái miếng thịt mình là ấm, nó giữ nhiệt ok. Mình. Nhưng mà đồng thời nó sẽ tẩm cái gia vị muối vào miếng thịt luôn. Khi mà tụi em nướng thì em không nướng sơ qua thì em không có tẩm gia vị nữa. Miếng đá này mình lấy từ Himalaya về. Và có nguồn gốc là từ một cái loại đá có khoảng 200 triệu năm tuổi. Wow, rất là đặc biệt ha. Thêm protein vào đồ ăn. Tức là cái mặn này là mặn tự nhiên. Cái protein có từ trong đá tự nhiên. 100% là tự nhiên. 100% tự nhiên luôn, rất là hay. Sẽ tẩm gia vị vào. Thế nên là em nghĩ là khi mà mình ăn thì mình sẽ lật lại. Lật lại khi mình muốn giữ nhiệt. Mình chè lại. Anh chưa hiểu là khi mà như mình ăn một lần như vậy rồi cái lượng muối nó có bị hao mòn đi không? Mình khi nào mình mới thay một cái miếng đá mới? Cái muối nó bị hao, thu nhỏ lại. Rồi mình sẽ thay. Ok. Khi mà anh nướng nó sẽ bị cháy, như là một cái chảo mình nướng mình sẽ bị cháy. Thì mình sẽ chà cho mất đi cái lớp đó, còn một cái lớp mới lên. Nung nóng ở 200 độ C lận. Wow. Món này em cứ nghĩ là mình nên đặt miếng thịt nào xuống dưới dĩa trước. Rồi. Tức là khi mà anh đặt đồ ăn lên muối này, nó sẽ tự tẩm gia vị và tự thêm protein vào trong cái đoạn thức ăn mà anh. Mình nên lấy ra đi ha, chứ mình để lâu quá là cái thịt nó thấm muối vô mặt. Cái lại nó sẽ chín. Chín luôn, là từ thịt medium rare nó sẽ thành medium. Ngon quá. Để lâu quá nó sẽ thành. Cảm ơn em. Em có cái sụp độ là protein.
là nó rượu mà không cần mở nắp. Ừ. Dạ, không cần mở nắp là rượu về trăm được. Một chiêu mới này nha, một bí quyết uống rượu không cần mở nắp. Các cái rượu cola vin người ta gọi là cola vin white. Cola vin white rồi. Này mình bổ sung được rất là nhiều kiến thức. Là mình không cần phải khui nắp rồi mình vẫn có thể uống rồi mình giữ lại. Cái ý nghĩa là mình sẽ giữ lại chứ mà không, tại vì mình mở cái nút ra một lần thì nhiều khi cái rượu nó không ngon nữa. Giữ được cái hương vị của cái rượu. Mình ăn thịt mà mình thiếu rượu vang thì cũng hơi không có hoàn chỉnh lắm. Bữa ăn ngày hôm nay phải nói là thiệt sự cảm thấy vui và mình cảm thấy mình được trân trọng bởi vì tất cả mọi thứ được chuẩn bị riêng cho Vinh bởi chị sếp ở đây, đầu bếp chính thiết kế cái bữa ăn này cho Vinh. Và các bạn cũng vậy, nếu các bạn tới đây và muốn thưởng thức những cái đồ ăn ngon và cách phục vụ nhiệt tình và kể cho mình nghe nhiều cái câu chuyện hấp dẫn vậy thì mình nghĩ là hoàn toàn có thể các bạn có thể yêu cầu. Hồi nãy thì chung với món thịt là có cái nước sốt đặc biệt của nhà hàng, nhưng mà mọi người có nhớ là Vinh đã giới thiệu qua có tới 20 loại muối khác nhau ở tại nhà hàng này không? Đây thì thay vì mình chấm cái sốt đó mình có thể thay bằng những cái hương vị muối theo cái sở thích của mình. Như Vinh hồi nãy Vinh nhớ hoài cái vị của muối ô mai á, cho nên giờ Vinh sẽ thử bỏ một chút xíu này ở trong miếng thịt của Vinh. Vinh đã có món thịt bò ô mai nè mọi người ơi. Đúng nghĩa là thịt bò ô mai luôn á, nó có cái vị ngọt ngọt chua chua của ô mai, ăn đã ghê. Còn ở đây có một loại muối nữa, muối gạo rang. Này mình để vô luôn. Tuyệt vời. Mỗi một cái miếng thịt mà mình chấm vào một cái loại muối khác nhau nó ra một cái mùi khác. Các bạn phải tới thử nha. Phải cảm ơn đầu bếp chef Thu rất là nhiều. Đồ ăn hôm nay quá ngon luôn. Bây giờ Vinh sẽ chốt lại bằng cái màn dessert cuối cùng. Cái món Papa Aurum này á, Vinh ăn ở rất là nhiều nơi nha. Món này rất là khó làm và ở đây làm cực kỳ ngon luôn. Thì Vinh thiệt sự là rất là bất ngờ. Thì cả Vinh đi ăn cái món này ở bên Pháp, món này của Pháp, ăn bên Pháp có chỗ ngon chỗ dở, khó làm lắm nhưng mà ở đây làm quá ngon. Từ món đầu tiên cho tới món cuối cùng thì Vinh cảm thấy thực sự là rất là hài lòng, cho nên là Vinh recommend mọi người đến đây. Hy vọng là các bạn sẽ có dịp để tới đây và trải nghiệm ở ngoài đời nha, nếm thử như là ngồi trong cái không gian như thế này để tận hưởng một cách trọn vẹn nhất một cái bữa ăn tối mà Vinh nghĩ là xuất sắc như ngày hôm nay. Thank you.